Vậy chấm được 3 tiền. Được 3 về. Về này hồ gà xí chra là mà chấm với thế. Trên mới là vì là nó trên mình. ¿Qué es lo que pasa? Thoát ban đi nhà chăm thoát áo mới đúng áo mới so được mọi thoát đó không sai sai giờ mẹ ¿Qué es lo que se llama?
ตามมื้อนี้สาจิงกราวตามมื้อนี้สาจิงกราวบ่าปีนี้อดจิงสานี้ฉมูลน่ะอันนี้ฉมูลเลยฮะฉมูลแล้วนะมาสเตียบ่ได้สักรอบเลยมาสเตียบจับมันเดี๋ยวมื้อนี้